vài ngày nữa là xong cái thiền thất mùa hè năm nay. And how is everyone? Cái gì là sao? It's okay for him. Why is it okay for you? Where is it okay for you? I feel progress. You're making progress. Like what? How do you feel making progress? Ông này ông nghĩ ông rất là tốt, tiến bộ, đang tiến bộ. Yesterday, because you gave a speech at night about record the light and got any talk right. That's it. So the next morning, 3 o'clock, I applied it. It's like so light and so fruitful from the tree to the night all day. So what did you do exactly? Just sit and look at the empty space in the head, and erase the thought. I ignore it, and let. I feel the time goes so fast, and not hurt and not pain anything. Ông thầy trẻ này ông nói là tối hôm qua nói pháp, nghe nói pháp, ông ngộ hứng. Ngày hôm nay theo cái lời dạy của Ý pháp. So basically, let me reiterate for you. He learned. He actually learned from a Dharma talk last night. Believe it or not. I thought it's only just to fill up time. Thường thầy tưởng là chỉ nói để mà qua thì giờ thôi. Không ngờ có người học hỏi được một cái gì. He says that the idea was that he got from last night is that I added a little bit for your sake. All thoughts are unwelcome. Thì thêm một tí cho quý vị biết rõ hơn cái ý nghĩa của cái pháp. Là mình hiểu rằng á, mỗi tư tưởng đều là không có tốt cho chúng ta. If you give rise to a thought, then you are not in a good state. Khi mà quý vị sinh một cái tư tưởng ra thì cái đó quý vị đang vào một cái trạng thái không có tốt. And therefore, what you ought to do is try to deal with that. Thì cái cách phương pháp mà đối phó nó là sao? You must realize that the thought arisal is not good. Therefore, mình biết rằng, mình hiểu rằng cái tư tưởng nó sinh ra như vậy là chuyện không có tốt. So what do? You don't say like Mireya says, "Oh my God, I have a thought. That's the end of my world." Mình có giống như cái cô mà mẹ tới cơ này. She says, "I was feeling good. Now sudden I feel bad. That's it. No more time for me." Thì cô này cô nói tôi đang thiền, trước giờ tôi thiền ngon lành dễ sợ lắm. Sung sướng dễ sợ. Bây giờ bao nhiêu tôi thiền tôi cảm thấy nó khổ sợ. Thôi không thiền nữa. Okay, a thought of an unpleasant thought is unwelcome. Okay, thành là cái tư tưởng mà nó khó chịu, một cái tư tưởng nó không có tốt. Just as is the case for pleasant thoughts. Cũng giống như những tư tưởng mà nó sung sướng thoải mái, cũng không chưa chắc là tốt. So far so good. That's meditation right there. You have to realize meditation, whether you recite the Buddha's name, quý vị phải hiểu, nếu mà lúc quý vị thiền hoặc là niệm Phật, hoặc là tụng chú, hoặc là trì chú, whether you recite the Buddha's name or you maintain a mantra, okay? As you do that, a thought will arise. Quý vị đang trì chú, đang niệm Phật, thì bỗng nhiên đang tham tọa đâu, thì bỗng nhiên cái tư tưởng khác nó khởi lên, thì cái đó bất cứ tư tưởng gì nó đều là không tốt. Any thought that arises while you meditate, that's other than your meditation topic, is not good. Is it clear? You've been meditating all these years, you still don't get it? Vì thiền, vì niệm Phật bao nhiêu năm vẫn chưa hiểu ha? Did anyone know that before? Ai biết cái giơ tay như thầy coi? Was in the book. My time book? No, the
Bequeathed Sutra. Oh, okay. I highlighted it. Oh God, that should have been in the Chan book too. That was very nice. Cô nói là thầy hỏi ở trong sách nào, thầy nói trong cái sách của kinh Di giáo. Thầy nói ủa đáng lý ở trong sách thiền sao Di giáo kỳ vậy? Okay, is it clear? The Chan meditation is to recognize these thought arisals and try to minimize them. Cái hiểu cái thiền, cái quá trình thiền là mình ý thức được rằng những cái tư tưởng nó khởi lên là không có tốt, thì mình tìm cách mà diệt những tư tưởng nó sanh khởi. So you try to prevent the arisal of thoughts. Is it clear? Okay. So now the thought arises. What do you do? Vì cái tư tưởng bây giờ nó ngồi thiền, tư tưởng nó khởi lên làm gì bây giờ? The thought will arise whether you like it or not. Cái tư tưởng nó sẽ khởi lên. Quý vị muốn không nó cũng sẽ khởi. Không làm gì được. There's nothing you can do about it. They will keep on arising. Okay, for various reasons. Có nhiều cái lý do khác nhau. Cái tư tưởng tự động nó khởi lên rồi. Okay, nothing you can do about it. They will keep on arising. Okay, now you know that the thought will keep on arising, and what do you do? Mình biết là nó sẽ khởi lên, thì mình làm cái gì bây giờ? The most important thing is not to follow it. Quan trọng nhất là đừng cho chạy theo nó. Any questions? Ai thắc mắc gì chuyện này không? Don't follow that thought. For example, you sit there, you say, it smells like jackfruit. Chẳng như nó ngồi thiền nữa, tự nhiên có cái tư tưởng nó khởi lên, nói là, mít thơm vậy. Because there's jackfruit right there. Is it? Did you guys move it? It's still there? No, we call it that one. No one, I can't smell it anymore. I've been smelling it all day today, yesterday. Ngày hôm qua tôi ngồi thiền mà cái tư tưởng nó khởi lên hoài. The thought keep on arising. Very fragrant jackfruit. Very fragrant jackfruit. Every single hour. Very nice jackfruit. Okay. Nên ngày hôm qua tôi ngồi thiền mà cái giờ nào cũng có tư tưởng nó khởi lên hết rồi là trời ơi, mít thơm quá, mít thơm quá, mít thơm quá. And then what do you do? And then the second thought immediately arose. Cái tư tưởng thứ nhì nó nhảy lên ngay lập tức. Boy, that would be nice to eat some more jackfruit today for lunch. Tư tưởng thứ nhì nó khởi lên ngay lập tức. Hy vọng trưa nay ăn được mít. That's what happens. That's called following thoughts. Cái đó gọi là chạy theo tư tưởng. The fact of the matter is that you sit there, the wind blows the fragrance of jackfruit over to you, you will smell it. Okay, and therefore the thought will arise. Quý vị thấy mình đang ngồi thiền, gió nó thoảng, nó khởi, nó thổi qua thì cái mùi thơm của cái mít đó, nó tới cái đầu mũi chúng ta, cái đầu chúng ta ngửi cái mùi tức mình nhận được ngay, nhận thức mít, mùi mít. You see that? When the fragrance gets to your nose, to your senses, naturally the thought will arise. You recognize it. You say, that's jackfruit. That's jackfruit. It smells like jackfruit. Is it clear? It's just a natural. Cái chuyện rất là tự nhiên. So far so good. Just no differently when you sit there and your legs are in pain. You say, pain. That's natural. Cũng giống như cái vị ngồi đó mà cái chân nó đau, thì tự động cái tư tưởng đau nó khởi lên ngay lập tức. Okay? Rất là tự nhiên. It's all natural occurrences. Okay? But as soon as you react to it, that's when you are wrong. Nếu như quý vị có bất cứ một cái phản ứng nào thì cái đó là quý vị đi sai đường. I know this is how meditation is taught in many places. Cái này thì biết, cái này không phải là đa số những chỗ mà dạy thiền người ta không dạy thiền như vậy. Okay, most places
they teach meditation, and they said meditation will bring you good feelings and good experiences. Đa số những cái chỗ thiền đường nó dạy cái gì là dạy cái gì thiền để cái vị có sự thoải mái, sung sướng, hạnh phúc. Okay. Am I correct? Is that the case with you in Korea, in Mexico, and Vietnam? Phải như vậy. Cảm giác lên Cảm giác lên thích thú, tưởng là vậy là thành công. Most meditation classes, okay, they will teach you that, teach you meditate because it feels good. Meditation is supposed to give rise to good feelings. Đa số những cái lớp dạy thiền đều dạy cái gì như vậy, thiền để mà có cái cảm giác sung sướng. Am I correct? I haven't been to many meditation classes, so I'm making a sweeping declaration. It may not be true. Yes, sir. You from the Korean tradition. The Japanese Zen, they don't really emphasize that. What do they emphasize? They're more like, yeah, you just sit there, whatever comes along, you just drop it. That's sort of the way they teach. They usually de-emphasize special states of any kind. Mm-hmm. In some class, they drop it, and after that, they feel peaceful, and they smack it, they say that, with the pleasurable feeling after that. And they stay there and they chat together and they watch that I feel good, and they share with a friend and that too. Thì theo truyền thống mà bên người Nhật, Zen Nhật thì họ cũng như vậy, họ ngồi họ thấy những tư tưởng, họ xả những tư tưởng đó. Okay, that's a proper technique. You're supposed to drop those thoughts that rise. Đúng là cái phương pháp mà cái việc ngồi đó mà xả những tư tưởng đó là đúng. Okay. All right. And what he said, is that true too, or when then you feel good, and then what happens? You talk about it, or? Chắc vào cái cảnh giới mà họ thích đi khoe với bạn bè chỗ này chỗ kia, mình được an ổn, mình được an lạc chỗ này. I'm curious too, sir. What about love? How do we bring up love in a Zen meditation? They don't talk about it as during meditation, but they certainly take the more Western approach. And love is still seen as a good thing. It's not taught that it's something that's problematic. But they don't really talk about like when you meditations and love together. They don't say you're supposed to feel this great love during your meditation. I've never heard that. So what do you learn in Zen then? What do you do in Zen? If you have the attitude with sitting, you just kind of just sit. It's supposed to. You don't have to think about it. You just keep sitting, and it takes care of itself. They have the different techniques that they practice too. Like what? Well, they use the koan sometimes. But usually they start with just counting the breath. They also, usually people work through a good deal of pain, but it's not nearly as intensive as this practice. And then like after I practiced that for a few years, I easily got to the point where it just wasn't painful anymore at all, because you're only doing half-hour sits before you walk. But initially, for people who start, there's a lot of pain, usually still. And how do you deal with that pain? They drop out? No, I usually encourage them to sit through it when you do the retreats. And that's why I think people tend to get a certain amount of benefits when they start, because they're still doing that same process. And then you keep them sitting, and then the process will take care of itself? Is that the philosophy? Yes,
What does taking care of yourself mean? What does it mean? On some level, there's sort of like you said, you don't have to know what your problem is, per se, or you don't have to, go through psychoanalysis and dissect your problems or issues, or you just kind of sit there and sort of naturally your body knows how to address whatever needs to be addressed. Interesting. Thầy hỏi về cái chuyện thiền tông Nhật người ta làm sao? Ông ta cũng đang tu bên thiền Nhật 10 năm rồi. You practice 10 years of Zen, right? Okay. Thành ông này ông nói là họ chỉ khuya họ ngồi, xong rồi những tư tưởng khởi lên thì xả nó thôi, chứ không làm gì hết đó. Tự động từ từ nó sẽ tự giải quyết hết. Okay. And so that's a very good start. Cái đó là một cái bước đầu rất là tốt. It's very good. Okay. Like one thing which always puzzled me was that immediately after any retreat, they always like to throw a big party and go watch movies and start drinking again. So it's like just toss everything that they earned right out the window. But you need to have a party, so we do too. After the retreat, the following Sunday we have pizza party, and I want to defend it with my life. Yes. But if you start drinking alcohol and watching like a lot of movies, it just brings a bunch of clutter back into your mind. It's sort of You saw the reward for the hard work. Yeah, makes sense. Ông nói là như là sau cái truyền thống cái chùa ông thì sau khi mà có mấy cái thiền thất như vậy thì họ thường ngồi có nửa tiếng rồi, không ngồi 1 tiếng như mình đâu. Thì họ sẽ ngày hôm sau khi xong rồi họ bắt đầu uống bia rồi ăn nhậu rồi coi tivi. Ok, là bao nhiêu cái công phu mà là nổi trong ngày đó là xả tiêu hết. Ok. What does it tell you? Quý vị thấy như vậy sao? It's a little strange because when you meditate, you don't feel like drinking, right? Most of the time. Sao mà giải quyết không rút ráo mà là trả lại cái thói quen cũ? The problem with that that's the proof right there that the person who organizes it doesn't understand yet. Đó chứng minh cho cái người, cho quý vị thấy. You have to be smart about this. You cannot blame the student because the students do not know better. But the teacher, right, the organizer of these things show that they haven't understood Zen yet. Để đó chứng minh cho quý vị thấy cái người mà tổ chức những cái khóa này là người chưa hiểu. Okay, give an example. Okay, my friend, I have a friend years ago who he is a marathon runner. Thì trước thầy có đời lúc trước thầy còn tại gia có người bạn là chạy bộ. He trains a marathon regularly. Ông tập chạy marathon 28 miles. And when you train for it, you don't run 28 miles. Thì các quý vị mà sửa soạn bằng cách nào? Quý vị sửa soạn bằng cách là quý vị không chạy 28 miles. You don't run 28 miles. Why not? Your body breaks down. Your body is not meant to run 28 miles. Cơ thể quý vị mà chạy 28 miles là nó gãy. Okay, it cannot take it. It's too much wear and tear on the body, and on the ankles, on the knees, and on the joints. Quý vị chạy nhiều như vậy là cái gót này, cái đầu gối này, những cái khớp xương đó, nó bị hư hết. Nó rung nhiều quá. It's too much stress. So what you run when you train for it by running 5 miles a day. Và quý vị tập bằng cách nào? Mỗi ngày chạy 5 miles. So every day after work, we were working for IBM. Hồi đó thầy làm việc cho hãng điện tử IBM. Every day after work, he would go out, change to his running shoes, and run for 5 miles. Thành mỗi ngày làm việc xong, cởi giày ra, thay giày tennis, giày chạy bộ, xong chạy 5 mile, 5 dặm.
Okay, and then after that you become very thirsty and tired. Đó chạy như vậy xong rồi thường khác với đời. And we go to a bar, tới một cái tiệm. And you know what he does? Biết làm gì không? We would order beer. Chúng tôi thì uống bia. Okay? Because we amateurs. Well, see, Sean likes it. Sean knows what I'm talking about. That's what we're talking about, Sean says. There you go. You work a little bit and you exercise and you reward yourself with a nice, tall, can of beer. So we were having beers because we're not marathon runners. But he would not touch beer. Ông đó, bạn bè ông uống bia, sung sướng lắm, tại nó đỡ khát. Một cái vị khát uống bia sướng như vậy. When you're thirsty, a glass of beer is fantastic. Nothing like it. Okay? But this guy wouldn't touch beer. Ông này không có uống bia. Why is that? Because he says, after training like that for every single day, his body rejects beer. Sau khi mà tập như vậy mỗi ngày 5 dặm như vậy, chạy 5 như vậy, cơ thể nó không có thích uống bia nữa. Because beer it has toxins, là cái chất cái bia nó có chất men là chất độc. Thành cơ thể mình nó không thích. Nó uống và nó khó chịu. So when you ingest beer, the body doesn't like it. It recognizes toxins. Okay. Similarly, nói một cách khác, if you go to a real Chan monastery, quý vị tới một cái chỗ mà thiền viện, we're talking about this true Chan monastery, mấy cái chỗ mà thiền viện mà gốc á. Okay, we're talking about serious Chan cultivation, not like ours. Không phải như cái chùa mình đâu. Why? Okay. You look at the kind of food they consume. Quý vị nhìn cách đồ ăn của họ, quý vị sẽ thấy you can tell right away whether the place is serious or not. Có nhận được ngay cái chỗ nó họ tu gắt gao không gắt gao. Because if you practice Chan seriously, nếu quý vị thực sự mà tu thiền mà gắt gao đó, you naturally will eat very simple. Quý vị tự động ăn rất là giản dị. You eat boiled food, bland food, unflavored food. Quý vị tự động sẽ ăn đồ nhạt, đồ lạc, đồ luộc, mà không thích ăn mấy cái đồ thêm gia vị. Hoài nói, tại sao như vậy? What does anyone know? Có ai biết không? Yes. Well, you don't want to be distracted by the flavors. You don't want to be distracted by flavors. Không muốn bị cái hương vị nó kích thích mình. Yes, what else? Dễ tiêu, easier to digest. The more spices you put on, it's harder for you to digest. Càng thêm gia vị càng khó tiêu. That's correct. What else? Yes. Especially kimchi. Nhất là kimchi đó. Because it's preserved. Yeah? Yes. I think as you meditate longer, the food that has no flavor doesn't bother because you don't discriminate the different flavors. Yeah. You discriminate, nó bớt cái tâm phân biệt mình tu này. Here's what happened. You guys, I'm checking to see where you are. Thầy hỏi đi chứ có hỏi quý vị ở đâu. Okay, witnessing you not there yet, I have to tell you because vì chưa tới đó thầy nói quý vị ngay. What happened is that when you eat all the fancy food, you have to go to the toilet very more often. Quý vị phải chạy đi sàn phòng tắm nhiều hơn. The body does not like all those spices. Cái cơ thể nó không thích mấy cái gia vị nữa. It rejects it. Anyone had that experience? Ai bị thấy như vậy chưa? Especially kimchi. Nhất là kimchi.
Thầy nói câu này thầy nói lại cái này chưa nghe rõ câu gì. Khi mà mình ăn những cái đồ ăn mình gia vị ngon miệng như vậy đó, mình phải đi cầu tiên nhiều lần, tại cơ thể nó đẩy ra, nó không thích. Thành cái đó thực ra nó tự động chứ không cần phải suy nghĩ. So all of the things that we teach you about, you know, that I ask for bland food is because from experience. Đó là tại vì kinh nghiệm cho thấy ăn như vậy nó tốt cho thiền hơn. Rồi cái gì không thích ăn tự động từ từ. You don't believe it, eventually you find out. Okay? Từ từ quý vị tu cứ cho thấy. Okay? So how can you possibly drink beer and watch TV after that? Sao mà sau một cái thiền thất mà ngồi mà ăn uống bia và nhậu với coi cine được? Yes sir. I was just going to ask, with the bland food, is it also it's easier for your body to know how much to eat? Like when it's lots of spices and flavor and sugar, it tends to make us eat more. No, actually, if you will realize that when you meditate and you eat the bland food, it's very tasty. Much better, it's much more tasty than the one with spices. People don't realize it. Quý vị biết khi mình thiền, quý vị ăn cái đồ ăn lạc như vậy nó ngon miệng hơn là ăn cái đồ ăn có gia vị. Okay, that's why I noticed that at my master's temple. Thành thầy lúc thầy tới chùa ngài Tiêu Hóa đó, thầy để ý thấy cái chuyện đó. I noticed that no one ever taught me at the CTTB. Hôm mà thầy tu ở trường Vạn Mã Thành không ai dạy cái đó hết. Okay, no one taught me. And I went to Long Beach Monastery. Rồi xong thầy tới chùa Long Beach tu. That's where it's supposed to be a training center for the new generation. Đó là cái chỗ đó, trung tâm huấn luyện cho tụi sa di đó, đời sau đó. Okay, hoặc là dân gốc cội đó. Okay, supposedly the next generation, but it's a farce. I mean, they're all too mediocre to be able to be leaders of next generation. Thì cái đó là chỉ là bề ngoài thôi. Tại sao vậy? Nó có căn cơ, nó phải cái miệng nó nói là mình chỉ tu huấn luyện đời sau, cũng đâu có nghĩa là huấn luyện được đâu. Người ta phải có căn cơ huấn luyện được. If you want to change the next generation, they must have the potential to become next leaders. Otherwise, you're training a bunch of idiots. Okay, I'm very blunt about these things. Thầy gì nói hơi trắng trợn một tí, you know. So what happened is that when I was there, the food is excellent. Hồi đó ở cái chỗ đó, we practice from 3 in the morning until 10 o'clock at night. Chúng tôi chương trình tu luyện là từ 3-4 giờ sáng cho tới 9-10 giờ tối every day without fail. Okay, so that's our training session. Hồi đó tu như vậy. But that's only facade. The way you can tell is, I can tell now looking back. You go to lunch hall, các mình biết là mình tới cái phòng ăn đó, qua họ ăn cái gì, you watch what they eat. And our food was very tasty. Hồi đó ăn toàn ăn mà có đủ gia vị không? Why? Because the kids will not eat unless it has good flavors. Con nít có ăn mà nó lạc nó không ăn. Phải đồ ngon về nêm nó mới ăn. Okay. So the whole temple we eat very well every single day. Ngày nào cũng ăn ngon lành như sao. Okay. It tells you that they haven't understood Chan. Có nghĩa cho chứng minh cho quý vị thấy là cả chùa chưa hiểu được chư vị thiền là cái gì. Okay, so I didn't know that at CTTB. I didn't know at the Long Beach Monastery. Thì hồi đó thầy tới đừng Vạn Mã Thành đó, không được dạy cái đó. And then I went to well, the CTB they do have taco chai. Thực ra Vạn Mã Thành nó có cái taco chai thôi. Okay,
So it's not fair. Yes, they do have it there, 1%. But the Long Beach Monastery, we don't do the plant food. Hồi đó là cái chợ trung tâm huấn luyện, đó là không ăn đồ ăn lạc. It's only after I went to another the Canada location in Calgary. Sau đó thì mới qua bên cái Canada, nước Canada. And I stayed with a Caucasian monk ở dưới ông thầy người Nha Trang. And he said, you know, all these temples they're doing right now is not much as Dharma anymore. Ông thầy đó nói, tuyên bố với thầy nói là những cái chùa mà cái chi nhánh vào thành là họ theo không phải là phép ngày Trung Hoa chuyện. He proudly says, this is what we do here at the temple. It is what I learned from him. I was with him for 15 years. Ông nói là tôi ở với ngài Tiến Hóa 15 năm. Thành cái pháp của chùa này là pháp của ngài Tiến Hóa truyền cho tôi. Okay, so and that he says he insists on every single lunch, mỗi lần bữa ăn trưa đó. Okay, you always have a section where they only have steamed vegetables. Nói là mỗi bữa ăn trưa như vậy, bây giờ cũng có một cái khúc là chỉ có ăn luộc thôi. Luộc có nghĩa là cắt cà rốt, broccoli, okay, đổ ra son để vào tí xíu nước thôi, nấu cho nó sôi lên, cái hơi nó bốc lên, làm đủ chín là xong đổ ra cái nước, cái đó ăn với nước luộc. Okay, so what you do is you steam. I'm transmitting it to you right now. You steam, you peel the vegetables, you steam it. You can do it at home as well. You don't need to go to the temple. This is what I used to do at home. Trước thầy làm ở nhà, thầy làm như vậy. You peel, you cut the slice, you know, whatever you want to eat, vegetables and the tofu, and you put it in a pan, and you put a little bit of water, this much of water, you boil it, and the steam will cook the rest of the vegetables, and then you pour it out, and you eat that vegetable with a little bit of water like that. That's all you need. And no rice? With rice, of course. We Asians cannot live without rice. You know that. But the point here is that I find that to be the most tasty food when you meditate. Thì kinh nghiệm cho thầy thấy ăn đủ chỗ đó, ăn như vậy nó ngon miệng đấy. It's so tasty. You put salt? No salt, no sugar. Không có đường, không có muối, không có dầu, no oil. Okay? Any questions? It's so tasty. I assure you, it's the best tasting food I've had. Consistently every single day. Mỗi ngày đều ăn ngon miệng vậy sao? Yes? And after that, then you go into eating the spice food with flavor and spices. You know that it tastes a little bit off. No matter how well prepared, it doesn't matter. It's slightly off. Rồi sau ăn như vậy xong đi ra ăn mấy cái đồ ăn thường, mấy chuyện ngon là ăn ngon đó. Ngày đầu tiên ăn là thấy ngay là cái hương vị nó hơi trật một tí. Nó bị thiếu cái sự thăng bằng. Nó không đúng, nó trật một tí xíu, nó lệch một tí xíu. Yes. Master, is this just for Changji or like always? If you ask my personal opinion, that's how I used to eat every day. Until I go to the temple, when I start eating better. That's why I used to be able to live on, back then I was able to train and you live on $25 a month on groceries. That's all I spent per month, $25. I go to the market twice. Okay. Hồi đó sống tu giản dị lắm. Hồi đó là tu một tháng tốn chừng 25 đồng tiền mua đồ ăn này, tốn 55 đồng. Một tháng đi chợ 2 lần thôi. And you meditate all day.
and you spend $25 on groceries a month. That's all you need. Very simple. Okay. Hồi đó họ ăn uống rẻ lắm. Yeah. Mình kiếm những cái, tại vì như vậy nè, mình kiếm những cái loại rau mình để lâu được. Quý vị mua rau muống để có vài ngày nó hư, còn mình mua mấy cái rau dại như vào cabbage này nọ để cả nóng cả tháng nó không hư. And she said, why is it so cheap? Because I used to buy vegetables that can keep for a long time. If you buy like for example ong choy or the bok choy, it lasts only 2-3 weeks. You buy cabbage, it lasts for a month or 2, month and a half. Okay, and every time you slice them and put it in, that's all you need. Anh chỉ cắt, bữa trưa đã cắt mà ăn thì đủ. Yes. Ngồi dí này sập sệ, các bạn mà rất là phiền não. Now he tells me, she says. After all the years of cooking for him, he tells me about how he wants to eat. Cúc dạ, nấu cho ông thầy mấy năm trời, bây giờ ông thầy mới nói. Sao? Mà ngày xưa đó, còn ngày mà thường tiên quá còn nấu đồ khó ăn đó tụi ngày không có cho xài muối, xài đường, xài bột ngọt gì, không có dầu gì, không có đâu ở nhà bếp đó, chỉ là nấu nồi chảo thì lớn, nấu cái nước rồi đổ cải vô thùng, đổ rồi múc lên gì thì ăn thôi, thôi mình ăn nó có vô đâu. Con biết không, khi mà con nấu một để một xí nước thì nước nó ngọt dễ sợ, để nước nó nhiều ra nước nó loãng. So when you have a little bit of water like this, the water is very sweet. It's enough to lubricate the bowl, so you don't lose anything. Nước nó vừa đủ và nó để mình ăn sạch luôn. Còn nếu mà không có đủ nước á, mình nuốt nó xuống. If you don't have enough water, you can't swallow. It's so hard to swallow. So it's just a little bit of water like this is perfect. Chỉ cần thêm tí nước thì nó đủ rồi. Nó không có nước á, thì nó khô quá, mình nuốt không được. Rồi ngày xưa đó, người ta lo nó nhiều lắm, chứ không có người Việt Nam mình đâu. Bây giờ tụi nó ăn đồ lá cái đó lạc vậy đó. Mà tụi nhà đó thì nói sao mà tụi nó có đi. Trời ơi, ăn đồ khó ăn chứ. Hửi tới cái mùi giống như cái mùi nó ập gà. She said when she first came to the CTTB, she was so shocked because that's what they ate. They ate boiled food. And she couldn't even swallow it. She couldn't even smell it. It's one sniff and she felt like vomiting. So she saved them. She started cooking real food for them. And lúc đó bà con mới tình nguyện vào nấu, làm cái bếp, nấu đồ ăn thiệt cho họ ăn, đúng không? Cái sao này, đi nhà bếp không có dầu, không có gì hết trơn á. No oil, no sugar, no salt. Không có người ta cúng dường đâu. No one was making offerings to them. Tới sau này á, người Việt Nam nhiều á, người ta biết. Only Chinese back then. Now with that's the difference between Chinese and Vietnamese, by the way. The Vietnamese, they love to offer good food. Cái này là sự khác biệt giữa người Hoa và người Việt Nam. Người Hoa người ta không nấu ăn, người ta không cúng nấu ăn nhiều hơn người Việt Nam. Việt Nam thích cúng nấu ăn lắm. Thích cúng đồ nấu lắm, phải không phải Việt Nam? Thích cúng đồ. So now the Vietnamese started coming to the CTTB, so they came and gave soy sauce, they gave salt, they gave oil, they have sugar and MSG. Và bột ngọt. So thanks to Go Yin felt bad for them, so Go Yin came back and told her friends, and she and her friends would bring in. Nhờ cô Quang Ngân mới đem xì dầu với là bột ngọt với là hương vị tới để cho bà Phật. And she brought all that back with her. And she says that when she first came there, were only Chinese people. That's how they ate. And then the Vietnamese started learning about Master YongHua, so they started coming to the CTTB. And with them came the oil and the sugar and the vinegar and the spices. And they started becoming normal, like a normal temple again.
Ngày xưa đó chắc là ngày xưa thì còn ngày đó với người ta lo nhiều đó, người ta nói cái gì người ta nghe, mình thì người Việt Nam liền nói mua lên hoài. Mà tới sau hả, ô dầu nè, dầu phải mà sao đẩy phải xài cho mình sao, không xài. Ngày xưa có người ta lo mà không có đâu. Thầy sư phụ nói không có xài là người ta không có mua đi, tại vì mình không có biết. Đi lên chở người Việt Nam mình thực ra tại vì họ sợ, họ muốn chiều khách giống gì hết á. Khi mà ngài Tuyên Hóa còn đó họ không cần, ok, họ tu thôi. Sau khi ngài Tuyên Hóa rồi đi rồi, quý vị cũng biết á, cái chùa Vạn Phật nó liễn xiển, hồi đó thầy có ở đó mà lúc ngài Tuyên Hóa mới qua đời, cả chùa ngồi thắc mắc vặn cái óc ra, bây giờ làm sao mà Phật tử giữ Phật tử bây giờ, làm sao mà họ cúng dường cho mình bây giờ. You guys don't realize it. I was there when Master Shinwa left. When he died, I was there. I was a Shami. And I was there in the planning session. Hồi đó hồi tham dự, thầy tham dự mấy cái khóa mà họ hội đồng họ dự tính mấy cái chuyện đó, chuyện tu hành, chuyện chùa đó. And the concern that we had back then, okay, is that now that our teacher was gone, how are we able to hang on to the faithful? How are they going to continue to make offerings to us? We were scared. We were running scared. Hồi đó sợ vậy sợ. Now we're counting like, you know, we have to get these they're planning like we have to get these vending machines. Phải kiếm mấy cái máy mà nó bán cái nông nước đó. So that we make a little bit of money every time people come to the temple. Thì khi ta tới, ta mua chai nước mình lời được một tí, có lợi tức. Thì they were thinking, tội vậy sợ. Back then, that's how worried we were. Okay, because they used to come to the temple to make offerings to Master YongHua. Didn't come to the temple to make offerings to us. Hồi đó thì ngài Tuyên Hóa còn sống, thì Phật tử tới để cúng cho ngài Tuyên Hóa, chứ vậy cúng cho chúng tôi đâu. Okay. And now that he's gone, I don't think they even know our name, so chắc họ không biết tên chúng tôi nữa luôn. Sao mà thầy cúng nói chuyện cúng dường chúng tôi nữa. Okay, so we were scared. Hồi đó sợ chứ sợ. You were running, you know, for, you know, I said every month the old people's home costs about $4,000 of heating oil. Okay, cái vị dưỡng lão mùa đông á, một tháng là tốn $4,000 tiền máy sưởi. Otherwise, that's necessary. Okay, right there is an overhead. Right there, we couldn't handle đó, là sợ mấy chuyện đủ thứ hết. Okay, thành ra hồi đó khổ chứ sợ. Thành ra con phải thông cảm là thành khi mà người Việt Nam đổ xô tới là phải nấu cho ngon để mà người Việt Nam trở lại. So what happened is that when I was there, when Master YongHua was alive, there weren't a lot of Vietnamese. They started coming, but not as many. But after he died, that's when the Vietnamese came in droves. Sau khi ngài Tuyên Hóa qua đời rồi, người Việt Nam tới rất là đông. And that's when it's not surprising for them to start putting more spices to appeal to the Vietnamese palate. Thành ra vì người Việt Nam tới, họ phải nấu ăn cho ngon, cho để chiều khách. Okay. Mấy năm trước có gọi của người Việt Nam rồi năm nay có bánh mì luôn. Bánh mì chả mình làm gì nó ngon quá trời. Làm quá trời nhiều. So she says now this year they have spring rolls, they have sandwiches like we have here. So it's not, you know, thành ra bữa nào mình đi đâu mình ăn ngon cho bụng cho nó đã no lên. So we should go there and have a good time, have a good meal. Okay. Questions? Yes. When you are eating the only vegetable, do you eat nuts? I ate vegetables and tofu. Tofu, Yeah. no nuts? A slice of tofu, this much tofu a day. Một ngày ăn tí đậu phụ như vậy. That's enough. No beans, no nothing. Okay.
Cười rất Nam ơi, hồi đó tụi mình đi mấy năm đầu tiên lên chợ nó đâu chua đi nhiều quá không có cải không có giải. Người ta ăn như vậy mà không có biết phải không, người ta ăn cải luộc rau luộc rồi không mà cái tụi mình lên chợ mua thấy sao mà chua nghèo quá không có giải. Là làm cái như này So the Vietnamese, when they first came to the CTTB, they realized that the food is so simple, and they always said, "Wow, this temple is so poor." So they started giving a lot of nice food. These poor monks and nuns, they're so miserable, such a lifestyle. So that saved them. Thấy mấy ông thầy ông sư cô mà khổ cực quá tội nghiệp ha, cứu cho họ. They decided to save all those monks and nuns. So what happened is this, and so when I went to Canada, sometimes lúc mà thầy qua cái chùa Canada, okay, they also half Chinese, half Vietnamese. Hồi đó cái chùa đó là nửa người Tàu, nửa người Việt. Okay, so it's always a struggle between the Chinese and the Vietnamese. Hồi đó là một nửa với nhau, thành cứ giằng co nhau hoài. Okay, we want to cook Vietnamese. So no, we want to cook Chinese. So thành một bên đó phải đòi cúng thế nấu theo kiểu Việt Nam, bên kia đòi nấu theo kiểu Tàu. And then the Chinese look at the Vietnamese said, "You guys don't know how to cook." Người Tàu nói người Việt Nam nấu dở. Người Việt Nam nói người Tàu nấu nhiều dầu. The Vietnamese looked at the Chinese and said, "You guys use too much oil, unhealthy." Okay, so it's always cái giằng co nhau hoài. Okay, so at lunch, thành lúc ăn trưa đó. Okay, we still have that. We still have a plate of boiled things like as per thành có một cái đĩa là có đồ ăn luộc. Okay, with a little bit of water. Okay, and the rest are fancy food. And còn phần còn lại là đồ ăn ngon. You see, we use a dual system for thành mình dùng hai cái hệ chế độ luôn. Người nó lạc cho người ta muốn thích cái đồ ăn lạc, còn đồ ăn kia. And the good food we put a lot of MSG. It's a must. In a Chinese temple, they put a lot of MSG. At least they used to. I don't know what's the case nowadays. Hồi xưa như vậy, mấy cái chùa Tàu nó có nhiều bột ngọt lắm, vì tin bột ngọt. So when I was there at Calgary, I asked them, why do you put MSG in here? And they said, all the people, the kitchen staff, they said, if we don't put MSG, people will complain. Hồi đó thầy hỏi tại sao mà bỏ nhiều bột ngọt như vậy? Ta nói nếu không còn bột ngọt, Phật tử tới than phiền. The disciples will complain. They said, no, it is not tasty enough. We want some MSG. Đòi bột ngọt ấy. They ask for MSG. So we have all the table of nice food, and we have one plate, one dish of boiled vegetables. And cái bàn nó toàn là ngon không à. Okay, and then có một cái dĩa đồ ăn luộc. So the monks, the head monk and I was only the two of us there. Okay, có hai ông tăng thôi, một ông tăng với ông sa di thôi. So the head monk would walk down the thing, and he would go to the boiled thing first, pick up one or two pieces, and then he fill with the rest of the thing with the nice food. Là cái ông thầy tỳ kheo đó, ông tới cái chỗ đồ luộc đó, ông lấy một vài miếng đồ luộc để vào cái tô, còn phần còn lại lấy cái đồ ngon để vào trong tô. So that's why as long he eats the boiled vegetables, they have to make it every single day. But he prefers the nice flavored food. And me too. I prefer the nice flavored food. But it's only after I went into cultivation, into my personal practice, that I realized that the boiled vegetable was the most convenient and the fastest way. Sau này thầy đi tu và thất mới khám phá ra, mới nhớ lại những cái chuyện đó, mới khám phá ra là when I went to a personal retreat, I remember I said, which Dharma I'm going to practice. Lúc đó mình suy nghĩ mình theo pháp nào. So I remember I'm going to decide to go practice Master Srinivas techniques.
thầy quyết định phải theo cái đường này Thiền hóa tu. That's why I remember every single instruction that people, his disciples told me. Đó thầy mới nhớ lại những cái lời những quý thầy mà nói là ngài Thiền hóa dạy họ là sao đó. Thầy theo như vậy. Thành ra cái bữa ăn, cái cách ăn đó là nhờ ông thầy da trắng nó dạy thầy. So the way that eating the boiled food that way is thanks to that American monk who taught me. He taught me so many things. Ông nó dạy thầy nhiều vậy sao? Rất là nhiều. I'm still grateful to him today because he is the only one who would tell me back then that, you know, this is how my master YongHua taught me should be done. Personally, ngài ông nó nhắc thầy nó cái này ngài YongHua dạy tao như vậy. Okay. He brought me around and showed me how to offer incense. Dẫn đi qua dạy cách mà cúng hương, dạy cách mà cúng ngài vậy. He taught him how to offer incense in the morning. Okay. How to offer the mận san thing. YongHua very detailed. Về từng ly từng tí. That's why I really appreciate that monk. Okay, any questions? Rồi con có cái thắc mắc là cái áp dụng cái lời dạy thầy rất là hay mà rất là tiến bộ, nhưng mà một ngày sau thì nó trở lại cái cũ mà nó cũng cà chớn, nó cũng đau nữa. Thì tại sao thì nãy con nói chuyện về tâm đạt thì tâm đạt nó lại gì cái mình phải qua một cái tùy kéo vậy để mình đi cái đoạn khác, hay là mình bị sụp lùi? Ok, gì Nga hỏi gì? Mà thầy đi tu mà ăn uống đơn giản thì rất là tốt, nhưng mà theo con biết thì có những cái nơi á, mà người Tây Tạng có một cái pháp tu gọi là luân đê, nhập thất hai ngày. Thì cái ngày đầu tiên á thì cho ăn ngọt và cho uống nước. Cái ngày thứ hai là hoàn toàn không ăn không uống, nói là chỉ là phải nhịn đói như vậy, rồi lại sám hối và niệm Quan Thế Âm. Thì con không biết là cái tác dụng như thế có làm nổi hay không. She says she went to the Tibetan place where they have a different variation of the practice. The first day they have 2 intensive days. First day you eat sweet, ngọt, ăn đầu tiên ăn ngọt phải ăn gì? Ăn ngọt. First day you eat sweet. Second day you don't eat anything. You starve, and you're supposed to bow in repentance and recite one Yin's name, and whatever it is. Okay. First of all, 2 days is not enough. Thứ nhất, đối với thầy, from my limited understanding, you have to be fair. These people do these things that they've been doing for years now. Okay, for many generations, họ đã từng tu nhiều cái kiếp như vậy, nhiều lần như vậy, nhiều đời như vậy, and họ có cái hiểu. So they observed that how it works. Okay, I haven't done it yet. Thầy không làm gì nó, and therefore for me to comment on that shows only reveals my ignorance. So thầy nói là chỉ mở cái miệng ra nói tầm bậy thôi. Okay, but my personal experience is that one day is not enough for the body to change. Cái kinh nghiệm cho thầy thấy một ngày nó chưa đủ để mà đổi. It takes a few days before your body physically attunes itself again to the retreat environment. Mỗi ngày một lần quý vị bắt đầu một cái thất á, cái cơ thể nó cần khoảng những 3-4 ngày mới nó bắt đầu nó quen được. Okay, it takes about a few days before your body adjusts to the change of pace and the change of cultivation. Cần vài ngày cơ thể mình bắt đầu nó đổi theo cái đường lối tu. Okay. My master says, for example, he says, every chanchi, it takes him about 2 or 3 days before he can prepare for a chanchi. It's extremely fast. Ngài Thiên Hóa ngài nói, thầy nghe, thầy đọc, thầy nghe, chú Tông nghe, ngài nói là
Mỗi lần có thiền thất như vậy, Ngài Tuyên Hóa phải cần 2 ngày, cơ thể Ngài mới nó là lẹ lắm. It's very, very fast. 2 days is extremely fast. And you notice by now, for some of us, 3 weeks is still not enough. Rồi quý vị để ý với có nhiều người như chúng ta tu 3 tuần vẫn chả có, vẫn chưa xong nè, vẫn chưa chuẩn bị xong nè. We're still not ready yet, is that right? See, I know what I'm talking about. After 3 weeks, my body's all. Quý vị thấy không? So to me, if you do 2 days like that, you probably are not seeing the effects of the fasting. Nên đối với thầy, cái việc mới nhịn ăn có 1 ngày, cơ thể chưa sao đâu. For this young man here who is just trying to sit right now, for example, cái ông này ông ngồi, okay, straight like that. You know, that's when he discovers that taking a leak is a big issue. Am I correct? See, cái ông này, ông ngồi. How long have you been sitting now? Hơn 24 tiếng đồng hồ rồi. You can tell it's different man already. Người nó đổi lập tức. You see that? Now you can hear him. Before he said, hello, how are you? So nice to see you. As if he's running out of breath. Look at how much more it came from his core, his voice. Okay, the chi is full. Ngồi khi nó đầy, thành ra cái giọng nói nó đầy. Okay. Cái thường ngày cái giọng nói như nó nói, thường nó nói giọng nói từ đây. Normally his voice comes from here. Okay. Anyway. So after 24 hours, now he has a small issue. How do I go to take a leak? Quý vị thấy không? Sau 24 tiếng đồng hồ, bây giờ ông bắt đầu mới chặt lưỡi nó. Trời đất ơi, bây giờ sao mà tôi đi tiểu bây giờ? When you sit like this, the bowel movement is not a problem. It's the small things. It's the taking a leak. That's a big problem. Ngồi như vậy không ăn uống gì hết đó. Thì vấn đề là đi nhà cầu không cần, chỉ cần đi tiểu thôi. Rồi đi tiểu nó phiền dễ sợ. What do you do now? What do you do? So he's discovering that one way to deal with that is that you don't drink for 2 days or 3 days beforehand. Beforehand, you stop drinking liquids. You stop taking liquids for 48 hours in advance. Well, food doesn't matter. It's the urine is a big issue. If you have things there, if you need to go to the toilet, okay, excuse me, I'm going to be gross for you. Okay, for you, some ladies, you may want to cover your ears. Người vẫn thích nghe chuyện này cái bị tổ tai lại. Okay. If you have excrement, you can fart it out. Okay. Mình có đại tiện, mình đánh răng được. Okay. And you actually are vaporizing it. You're not getting it all of it, but you're still vaporizing it. Nó không ra hết, nó tiêu ra cái hơi ra. But urine, you can't. Để cái nước tiểu, nó đánh không tan được. The water element, you cannot do anything about it. Cái nước mình làm không được. You have to expel it. Mình phải đi ra, trong cách nào mình đánh nó tiêu được. Okay? So the only way is you don't drink. Không được uống. Because it takes about 48 to 36 hours, 48 to 72 hours for your body to go through a full flush cycle of water. You do that, you understand all these things. Làm sao mà biết cái chuyện thầy nói là gì? Phải cần khoảng chừng 3 ngày, 2 ngày, 3 ngày thì nước mới ra hết.
You can stop drinking for 48 hours. The body still has water, and you still have to go take a leak. Dễ sợ không? Làm mới biết. You have to know. You have to do it before you know these things. Okay. So now the guy is what do I do now? They ask me, can I do it in the Buddha hall? I say, what? Are you crazy? What's the matter with you? Whose brilliant idea is that? I'm not done yet. So hang on. Yes, go on. Yeah, what was your question? Can you just go to the restroom? Sean, real men don't do that. It's a macho thing. You don't get it, do you? We just don't do it. Huh? I think it was hard to comprehend somebody can sit in full lotus for 24 hours. You don't know how difficult it is. For most people, the first 3 hours would kill them. Most monks I know, the first 3 hours, they abandoned. They couldn't take it. The thought after 3 hours saying, I have to sit like this for another 44 hours? Are you kidding me? Okay, I'm out of here. They all go crazy at that stage. All of them. Except for crazy people. Khổ dễ sợ cái vị. Sau 3 tiếng đồng hồ mình nổi khùng. Mình nói tôi phải ngồi tiếp như tới 24 tiếng nữa hả? Ngủ không nổi, chịu không nổi. You go crazy. Yes, Jenny. So you say difficult 24 hours meditation because it increases samadhi power, or is it? It has its own advantages when you do that. It takes care of a lot of issues. For example, it heals your body. The last Shami I had, cái này là khi mà ngồi lâu như nó có cái lợi rất lớn lao là nó chữa bệnh cho quý vị. It doesn't matter what you do, it heals your body. Nó chữa bệnh. Cái cô Lan đó, the last Shamini, she had a heart problem. She knows she always had this heart problem. Heart problem is a serious problem. Okay, cô có bị cái bệnh tim. Okay, mà cô ngồi 24 tiếng bệnh tim nó tiêu. She sat for 24 hours. It's gone. So you encourage people to meditate when they're not feeling well or sick. They should meditate. Well, it's okay. They don't need to do that. They could die sooner. It's okay too. No one believes us. It's okay. It's okay. They want to die, fine. It's not our business. Another thing I found, people usually don't believe, and then people who believe. The other extremes, yeah. And then they run away, and it's too much. Yeah. And it's like his dad came last weekend, and I said, it's very high pressure, like a high pressure cooker here. Ông cha ông này tới đó, hỏi là thầy nói thì cái chuyện đó là cái chỗ này tôi là giống như là cái nồi áp lực ở trong, càng nấu nó càng áp lực càng tăng. Ông nói gì vậy, phải xả được không? So the man in me said, is there a release mechanism? Is there a release mechanism? Of course, people don't know that. Người ta đâu có hiểu. You think this is insanity? No, it's supervised practice. Cái này đâu phải cái chuyện ngẫu nhiên đâu. Nó có cái phương pháp đấy. So that's why I cannot comment on the Tibetan thing. I feel that 2 days is too short. And đối với thầy 2 ngày nó hơi ngắn. In particular, if you load your body with sugar for the first 24 hours, it's a bad idea. Nhất là quý vị mà
nồi 24 cái ngày đầu tiên khi uống đường không quý vị chết với nó. You have sugar withdrawal the second day. It's going to last for a few more days. It's not a good idea. It's too much of a shock on the system. Cái cơ thể mình nó dày vò như vậy. If I were them, I would fast 2 days. Nhưng mà đối với thầy chẳng là thầy nhìn đó 2 ngày có nhiều hiệu quả hơn. I feel that instead of eating one day and fasting the next day, I would fast 2 days straight. You would produce much quicker results, in my personal experience. I haven't tried one day sugar and 1 day fasting. I tried 2 days. Okay, so I know the 2 days of fasting is much more effective than 1 day fasting. Một ngày mà nhịn đói nó không bằng 2 ngày nhịn đói. 2 days of fasting is not as good as 3 days. Nó thua 3 ngày, thua 4 ngày, thua 5 ngày. There's a Dharma behind phương pháp tu. What? Fasting, you can drink water or tea, right? You can drink water, no tea. Tea is stimulant. You don't want a stimulant during those days. Sugar is stimulant. You don't want to drink sugar. It's a bad idea to drink sugar. And it's not a good idea to drink tea either. Tea has tang. Just water. Rất tốt. Khi mà nhìn đói một ngày rất là tốt. So, but overall, if you fast for 1 day, it's very beneficial. It cleanses your system. Unfortunately, cleansing the system in 1 day is not complete yet. Điều rất tiếc là nếu mình nhìn đói một ngày như vậy nó chưa đủ. Nó chỉ mới bắt đầu thôi, tại vì nó có đường ở trong nữa. Thành nó mới bắt đầu nó xài mấy cái đường nó tụ lại, nó bắt đầu nó xài. Thành ra cái ngày thứ nhì thiệt ra có nhiều đường ngày trước đó, thành ra thì không có mệt lắm. So what happened is with the loading up of sugar the first day, it still has that sugar is still in the system, in your veins, in your urine. Okay, and now the body uses that. So that's why second day the way they do it is not as tiring. So it's not as extreme as to fast 1 day. Question? Yes. So do you recommend 2-4 days fasting? I don't recommend fasting. Fasting is a bad idea. It's a bad idea. Thầy hỏi là bây giờ thầy khuyên nhịn ăn rồi đó không? I would recommend if you're curious about it, I recommend 3 days maximum. No more than 3 days. Rule of thumb, no more than 3 days. So 2 days okay. 2 days okay, but no more than 3 days. You go beyond 3 days, you're in big trouble. Sau 3 ngày bắt đầu nguy hiểm. Now you're in danger zone. For us, fasting is a very, very delicate dharma, and it's very dangerous. That's why I don't recommend it. Cái pháp mà tu mình tu nhịn đói của chùa mình nó hơi cắt gao một tí, thành hơi nguy hiểm, thành thầy muốn truyền. I don't teach it. There's so many more dharma doors you should be doing before you consider fasting. Có biết bao nhiêu pháp môn khác cái việc cần tu trước khi mà chuyện nhịn đói. Nhịn đói làm gì? There's no need to go fasting yet. Okay? Rồi. Thầy con biết có một vị Phật tử Việt Nam á, ngày đó con Việt Nam con cũng có suy giảm độc thực quản nhưng mà con là con qua Mỹ rồi. Thì con mới được biết là vị Phật tử đó nhịn đói trong lúc ngồi thiền đã thấy được cái cảnh giới của Tây phương, cho nên thầy quyết định muốn đi giảm tộc. Thầy
thầy mới dặn đệ tử là thầy đóng cửa cái góc lại 49 ngày đệ tử mới được mở cửa nó ra. Nếu mà rồi ghi chép lại nếu thấy có mùi hôi gì đó thì ghi chép lại, hoặc là còn nếu sau 49 ngày đó mà thầy chưa đi thì thầy tự mở cửa, còn nếu thấy thầy không có đi ra thì đệ tử mới được mở cửa. Thì thầy để 15 lít nước ở trong đó, không có đặt đồ ăn gì hết, chỉ 15 lít nước thôi. Rồi thầy ngồi tới 49 ngày thì thầy không có mở cửa ra, cho nên đệ tử mới mở cửa ra. Thì thầy ngồi kiết già đi luôn 49 ngày. Khi quả tán thì xá lợi hình như biết 300 mấy hay 300 mấy gì. Thì chuyện sự thật là cái chùa đó thầy đó là con hồi đó có đến làm công mã thật không biết. Những người đó có gửi cho con cái lời dặn dò trong tối rồi á. Khi con về Việt Nam á, mấy người Phật tử bên á, cái tụi con thấy cái đó. Chuyện đó là chuyện sự thật. Mấy cái chùa mà có mấy cái người giỏi tu như vậy, con mà tới được, con có phước lắm con mới tới được. Mấy chùa có người như vậy tới không được. She recounted a story where in Vietnam she went with the temple. There's a monk who meditated and he declared to his disciples that he saw a vision of the Western Pure Land. Therefore, he decided to go into Bi Quan to retreat for 49 days. And he sealed himself in with 15 cups of water. And he says, after that, either he opens himself after 49 days, or they should open the door after 49 days. They would meditate inside. And in that chamber, so after 49 days, they opened the door and they found him sitting in full lotus, and he's gone. He's gone? Yeah. He died. And then they cremated him, and they got a lot of shares, 300 or 3,000 shares. Wow. Okay, so and she says, so they gave the shares and past shares around, so on. And I said, for you to be able to go to a temple like that, what people call today, you need to have a lot of blessings. Những cái người mà tới những cái chùa mà người có tu hành có phước mới tới. Those people don't have enough blessings, they can't go there. Những người mà không đủ phước tới đâu được. Tới là dội ngay, they come and leave. Mà tới thôi dội nhưng phải chịu nổi. It's very difficult, extremely difficult. You don't realize it. And this is why this is funny. Cái chuyện tức cười lắm. I go to temples now, I see how temples organize music and dance. Vì tôi tới mấy cái chùa, người ta tổ chức là sao? Để mà hấp dẫn Phật tử, ta tổ chức nhảy đầm này, ta tổ chức ca hát này. Okay? Plays. Hey, Nancy's here. Okay, that's okay. We can start now. Look at that little girl. Look at that. And so the people would organize those things because it makes it more attractive for the disciples to come, and they have entertainment. They find it interesting to come. Okay, and now it becomes a place of entertainment instead of a place of cultivation. Okay, and that's where it's diverging. Okay, you go and go to a place to entertain yourself. You're creating no merit and virtue at all, very little. Whereas you go to a place of cultivation, you accrue a lot of blessings. Khi bị tới một cái chỗ mà vui chơi đó, thì cái phước đức quý vị tạo ra rất là ít. Thành dễ tới. That's why it's easy to go there, because you don't require a lot of blessings. Whereas if you go to a place of cultivation, the longer you stick around, the more virtues, blessings you generate. That's why it's very difficult. You have to get out because you can't. Thành ra mấy cái chỗ tu hành đó, khó mà ở lắm, tại vì khi về ở càng lâu thì phước nó càng lớn. Thành ra từng ta dỗ sớm như vậy, không đủ cái sức để mà ở lâu. Okay?
He was 64 years old, that old monk. Okay. So anyway, where are we? No. Okay. He also said, well, next question he has. Cái ông này ông thầy ông hỏi tiếp. Ông hỏi là the second day so what you do is that you realize you don't want, okay, the point I'm trying to make is for the last hour and 15 minutes. Now Nancy's here, kind of explain the rest of the important part of the story. We were holding off and wait for Nancy and the little girl right there. Okay, so if you realize that your thought arisal is no good, is not a good thing, then what you do is you learn not to follow the thoughts. That's the whole point. Là một khi quý vị hiểu cái tư tưởng nó sinh lên là chuyện không tốt, thì quý vị khi mà nó sinh lên như vậy đừng có chạy theo đó. That's all you do. You don't chase after it. If you don't chase after it, it dies by itself. Nếu quý vị không chạy theo nó, không suy nghĩ tiếp, thì tự động nó sẽ chết. You don't need to do anything. You don't even need to drop it. You don't need to drop it. Is it clear? You sit there and you say, oh my God, I have a thought that arises. I better drop it. That's another thought. If you have a thought that says, whoop, jackfruit, smell the jackfruit, then you say, I better drop it. That's a second thought already. The point here is don't do anything, including dropping it. Is it clear? Is it clear now? My Zen friend and my young disciple. You don't drop anything. That's a wrong Dharma right there. You've been practicing. Cái pháp tu trực lắm. Xem thầy có dễ sợ. Bắt làm cả ngày. 2 ngày liên tiếp không nói một tiếng. Is it clear, sir? You don't drop it. There's no need to drop. Wrong method. They still don't understand chant. Vẫn chưa hiểu thiền nữa. Dạy học trò mà ngồi đó mà xả là chết. Ai xả? Cái tư tưởng xả là một cái tư tưởng. Rồi sao mình làm cái gì? Herein lies the subtlety of the Dharma. Nghe rõ không? They read all the books. They read all the instructions of the Grand Masters. They don't understand. That's why they said drop it. It's no dropping. It's nothing. Just don't do anything. Bởi vậy that's why you just shut up, mind your business, because people say, okay, that's Chan, this is Zen. No, it isn't. It's not Chan. It's not Zen. It's not how Zen is supposed to be practiced. Thành mình cứ im lặng thôi, tại vì người ta cứ nói nhau là tôi là trung tâm tu thiền, tôi là theo phương pháp của Zen, của thiền tông. Không có đâu. Cái cách áp dụng cái pháp môn, nghe cái cách áp dụng pháp môn, nhìn ngay biết người ta vẫn chưa hiểu cái phương pháp tu. You listen to the way they practice the instruction. You say, oh wow, they still don't get it yet. Agree or disagree? Có đồng ý là không? See? The guy sits there for a whole hour, the whole day, and says, oh wow, this is great. I have a thought, let's drop it. I have a thought, let's drop it. I have a thought, let's drop it. And then, so the whole day he was doing that and said, wow, this is great. Wow, such a wonderful Dharma door. Thấy ông thầy đang ngồi đó, cái tư tưởng khởi lên, cả ngày không làm như vậy. Thấy ông nó mới khởi lên, cái tư tưởng kia, thả nó đi, tư kia, thả nó đi, tư kia, thả nó đi, ngồi làm cả ngày, khoái dễ sợ, sung sướng dễ sợ.
tưởng là hay, tu trật lất. So second day what happens? Chuyện gì ngày thứ nhì chuyện gì xảy ra? What happened second day? Huh? Now the pain came back. Because it's a wrong method. Là phương pháp nó sai. So you apply the right method. What happens? Nếu quý vị làm đúng phương pháp thì sao? The pain will come too. Cái đau nó sẽ tới luôn nữa. But then you'll be taught after you do it right. Làm đúng mới giải tiếp. Herein lies the fallacy of the people who read all these things. Quý vị thấy đây là cái sai lầm lớn lao những người chỉ đọc sách thôi. You see? They said, oh, we're not supposed to be attached to these thoughts. We're supposed to drop them. This is what the instructions are. There's no dropping. You read all the instructions. There's always a dropping. Tất cả những sách đều nói là có tư tưởng khởi lên phải xả nó, là cái đó là không có, nó sai lầm. Yes ma'am. It's the same thing. There's no cutting off. Cái khác biệt giữa xả với là chặt đó là sao? Xả với chặt nó cùng một loại thôi, không có gì hết, không có làm, không có chặt, không có xả. Kệ đó. You do nothing. Thưa thầy, trường hợp các phương pháp đó, như động tưởng nổi lên nó lúc ngồi lại thiền đó, nó nổi lên để làm cho trong người có một hai chỗ bị đau nhất. Cái mình muốn ngưng động tưởng, mình niệm Phật hay là mình làm cái gì khác, đó là phải là chặt không? Là mình nâng chặt nó. Không có nên làm gì. Không nên làm gì luôn nữa. Yes. Anyone else? Aren't you grateful that you have the chance to correct for so many people who've been doing it wrong all these years? Because the instructions are erroneous. That's your blessings. That's your contribution. Because of your questions, okay? You're able to correct the practice of a lot of people. Đây là cái công đức của quý vị phải có dễ sợ. Vì cái câu hỏi này mà quý vị giúp biết bao nhiêu người tu hành dụng công trật lất. Because of the question, you're able to help so many people who've been practicing meditation the wrong way. And they call it proper Dharma. Mà gọi đó là chánh pháp. You understand now? That's why I tell you, you have to be extremely humble. Quý vị thấy không? Thầy dạy thấy không? Biết khiêm tốn. Don't think you know. You don't. Don't think you sit there and say, oh, this instruction is the same as the other. No, it isn't. Bao nhiêu người tới nghe mình giảng pháp là thiền nó có gì khác mấy chỗ khác đâu, có gì khác đâu. Nó khác nhiều lắm mà họ không thấy được thôi. Cái chuyện xả đó không làm chưa xong nè. Just that simple fact of dropping right there is right and wrong the way they do it wrong. All of them do it wrong and no one knows. Okay? Yes, sir. You do tell people when your thoughts arise, you don't follow it, you just go back to reciting Buddha's name or whatever your method is. That's different from saying to
drop, I thought. It sounds kind of similar to me. You go back to the reciting of Buddha's name, okay? What disguised in there is an action in there. You still don't get it. It's still the same thing. It's still to drop it. It's a form of dropping. I just explained to you that it's no dropping. It's no returning. It's very subtle. There's no returning to the Buddha's name. So you have the thought, the notion returning, you're in trouble already. It's very subtle. Because of that notion, you will not make it. Cái tư tưởng là mình trở lại cái chữ cái hồng danh Phật, cái tư tưởng mình trở lại là chết. Yes. Master, is it like the idea of meditation is like you're driving, you're focused on driving, and that's the process of meditation. And you may see things along the side, but you may see it, but you just keep going. Is that more like it? Sort of. I mean, you don't, okay, that's there, but you just keep going. You don't drop it. It's very difficult to explain to you. Yeah. You should be clear to you that there's certain subtle misunderstanding of the process that becomes clearer and clearer as you progress. Okay? For me to sit here and tell you, oh, these are the various things you need to go run, kind of problem you're going to run through, that list cannot be exhausted. It's infinite. So for you to say, it's like driving and you see all this happening, it's too vague. It doesn't do anything. Number one. Okay? Number two is that at the course level, like all of you, you don't recognize that fact yet. The reason I can tell you it's no dropping because I recognize that fact that of the way you function, you still have that attachment. You cannot recognize it. This is why the Chan teachers, we don't say anything. We just listen to your instruction. We ask him to go and talk to you, speak Dharma to you, and you ask him a question, and I listen to how he answers you. That confirms to me where he's at. Chan is about how to fix people's problems. It's not theory. This is why our Chan class is very scary or very beneficial, depending on how you look at it. It's very beneficial to you because you have this open season. All of you can come in and say, okay, Master, I've been doing like this guys. I heard your instructions and I did it all day and it felt so good. What a superior Dharma. Okay? I said, wow, yeah, it feels good to me. Yeah, I didn't know I was such a good teacher. Okay? And so it's scary. It's good for you because you come from your perspective. You say, okay, this is what I've been doing. This is where, what do you think? And it's scary to us because the way we answer you shows the people who are better than us know what we are. So we can't hide. We have nowhere to hide. Shh. Because I know when I give you the instruction right there, the people who are better than me look at me and say, oh, what an idiot. What is he talking about? You understand that? I
I only show you my limitation. I say, okay, this is how I see it. There's no dropping. Okay, that's my instruction. But the Chan master, Chan patriarch, listen to me and said, he still doesn't get it after all these years. That's why you have to be very humble. Nghe cái lớp thiền mình nó dễ sợ, tại những người vào muốn hỏi, ai muốn hỏi gì hỏi, mình phải trả lời hết. Mà thành ra học trò rất là tốt, học trò muốn có vấn đề gì cứ hỏi ra hết để giúp ông thầy phải giúp giải quyết. Okay. Cái đó là cái tốt cho học trò. Cái hài cho ông thầy mở miệng ra, ông thầy nói tầm bậy không. Tại sao như vậy? Mỗi người có trình độ của họ, cách nhìn của họ, cho họ biết họ đang bị kẹt chỗ nào. Thành ra một ông thầy cũng trả lời như vậy, như là thầy trả lời cái gì ngày hôm nay như vậy. Là cái người mình giỏi hơn thầy, nghe thầy nói trời cái thằng sao nó dốt dữ, dạy nó 20 năm trời vẫn chưa hiểu như thế. Thành bởi thời gian mình phải khiêm tốn như vậy. Mình kẹt không mình thấy được, dễ sợ lắm, mình phải rất khiêm tốn. You have to be humble because you stuck big time, you cannot see it. Okay, that's what makes Chan fascinating. You sit there for long enough, and suddenly those things will break away. Ngồi cứ tu tiếp từ từ nó sẽ phá tan cái đó. It's all natural. But to say, for example, them to say that things will take care of themselves, they're daydreaming. There's no such thing as taking care of themselves, by the way. Rồi xong cái bên nhóm Nhật nó nói là cứ ngồi đi, tự động cái chuyện nó sẽ xảy ra hết. Thì cái nói chưa bị nghe này, không có chuyện đó đâu. Cái đó là không thể nào xảy ra được. No such thing. Things will take care of themselves. Are you kidding me? That's nonsense. Đừng có nói tự động nó sẽ dàn xếp chuyện nó ra hết. Đâu có được, đâu có chuyện nó được. Cái đó là cái người nói cái câu đó là cái người chưa bao giờ làm. The people who do that, who say that, are the people who never broke through. Những người mà nói cái đó là người chưa làm xong. Thì mới dám nói những câu tầm bậy như vậy. Yes, ma'am. They claim in their tradition, you just keep on going back until you take care of themselves. Okay, that's nonsense. While sitting. Yeah, well, cultivating. It's no such thing. Thì sao con không? Như đồng học là thầy, giống ngồi thiền á, giống mơ mộng của cậu đó, cậu ngồi thiền á, rồi tự nhiên cậu khóc lên, thì mình nghĩ tại sao mà khóc mà có người thì nhìn vô người ta cũng sợ. Theo bản năng nghĩ cái người đó nó có bức gì trong tâm. Thành cái bà mà tới bà nói bà tưởng cái cô này khổ sở, bà đáng lẽ thứ ba bà tới bà trốn rồi thấy không? Thì theo bản năng biết thì những người này nó ngồi như vậy nó khóc, nó cứ bút thì nó khóc ra, nó sẽ hết những cái đó. Cứ bút trong giấu bao lâu rồi mình không biết đâu. Mà bây giờ nó khóc ra như vậy cũng rất là tốt. So she said, for example, she remembered the other day a certain person started crying like crazy, inconsolably, and that person shall remain nameless. Okay, and so what to do? And it alarmed a bunch of people. I think usually that lady who comes here on Tuesday. The lady from Oxnard came here on Tuesday because that's her day off. Today's Tuesday. Okay? So it kind of alienated some people. So Wu Yin says, it's a good thing that she cried. So things will get resolved. I said, no, it doesn't. Cái đó nguy hiểm. When you see someone crying like that, it's very dangerous. It's very dangerous.
because they can go wrong. It's so delicate. If you do, you handle it, you mishandle it, they're going to become like his experience. They go berserk. That's what happened. It's a trigger. And when that point comes, if you do it wrong, it triggers the wrong thing in him. And they go berserk. That's why. It's very delicate. Even though that woman coming over to talk to her like that, okay, I have to supervise her and see what she's doing and how she reacted to that. When she said, I'm laughing about it, then I said, okay, then it's under control. Master, because it's with Thành ra lúc mà nó xảy ra như vậy nó rất phức tạp, nó rất là tế nhị. Quý vị mà lệch một tí thôi là cô này sẽ khùng như cái ông này. Thành mình phải canh, đó thầy phải canh. Thầy cái bà qua bà nói chuyện một cái bà ăn ngủ con này thì khi mà cô đã bắt đầu cô cười là chỉ là chuyện nó giải là được rồi, không sao. Ok, mình phải để ý mấy chuyện đó hết. It's a lot more going on than you think. You think it's that simple? Why is that? Ask yourself, why is that you've been to many places? CTTB, I assure you I was there for a few years. I was at Long Beach for a couple of years. I've been to Chanchi's, other places. No one does what she does. And it will take care of itself? You gotta be kidding me. It takes care of itself? That's why you went berserk. Because it wasn't taken care of. So don't tell me things take care of themselves. That's stupidity. That's insanity. You get a lot of people into trouble for that kind of attitude. Ta nói mà cứ ngồi rồi tự động nó sẽ giải quyết. Cái đó là cái vô minh, nói từ vô minh ra, nói tầm bậy tầm bạ rồi để hại đời người ta. Nhiều này đời nó suýt bị hại. Yes, ma'am. I was going to say that isn't that an emotional reaction? It's a pure emotional reaction. No. It is. It's a very good thing that happened. If you handle it right, it's a good thing. You handle it wrong, it could turn bad. Yes. And Master, because it was under your supervision that it was okay. Yeah, I earn my stripes. I sit here and you think I'm not doing anything, but actually I need to supervise you. I say where you could go wrong. Okay? When something like that happens, obvious. Yo happened to Yo, happened to her. Okay? Yeah. I see what Yo is. Okay, Yo, that's nothing I can do. But her, that's where the danger is. Yo is okay. Oh. You have to understand where things can go wrong because that's your job. It's our job. We create this environment. We need to help you supervise your process so that things cannot go wrong. You cannot assume that they take care of themselves. You hear me? Ngồi để tưởng tượng là cái chuyện mình mở một cái thiền thất như vậy là mình có cái trách nhiệm trọng trách để mình phải giúp người ta đừng có đi lạc đường. The responsibility of the Phá chủ is for that reason. The Dharma host is very important for that because he's responsible for that. Người Pháp chủ đó, trách nhiệm người Pháp chủ là phụ trách cái chuyện đó, không để cho đi lạc đường. Cái ông đại hàng đó, thì không sao, còn cái cô kia mới nguy hiểm. Cô mà khóc mới nguy hiểm. Mà nếu làm đúng thì rất là tốt, mà làm trật là nguy hiểm. You don't realize that she went through so many phases that you need to adjust her, you know, because that's why she could last for 3 weeks. Chứ vì tưởng tượng, this woman here, this girl here never practiced chant. She really doesn't understand anything about chant. Không biết gì về cái thiền hết. Dám ngồi 3 tuần. If you don't know anything about chant, you sit here every single day for 3 weeks. You think it's an easy thing to do? You have all kinds of problems, I assure you.
mỗi 3 tuần đủ vấn đề hết. Mình phải giải cô từ giải mới ngồi mới nổi. Vì cái tưởng chuyện nó dễ không? You think it's just like it's a day in the park for me, huh? That's what happened in CTTP. Master YongHua oversees it. That's why they are not in trouble. Như Phạm Ngọc Thành, quý vị biết không? Cái thiền thất Phạm Ngọc Thành nó đặc biệt cho đó. Mặc dù Ngài Tiến Hóa không có ngồi giảng nó, nhưng Ngài canh mọi người thực tập. Không có lạc được đâu. You cannot go wrong there. Master YongHua steps in. When you need it, he steps in. It's my personal belief. He steps in. That's why it's a privilege to go there and practice, because he is supervising you. Các quý vị biết đó, có phước lắm mới tới đó mới tu được. Tại ổng đang coi cho quý vị, canh chừng cho quý vị. Không có dễ đâu. You go to strange places, it could happen to you. Quý vị tới mấy chỗ tầm bậy, chuyện không tốt có thể xảy ra. That's why you choose places very carefully. Chọn chỗ cho đàng hoàng, đừng có tưởng nhắm mắt mà đi đâu. Yeah, I know to you, also to you, to all of you, it's all the same, right? To us, it isn't. I look at the places. You know, I'm very cautious. I don't go to places. Okay. The places, for example, claim we only do Hoa Tổ. I don't go to those places. If you do Hoa Tổ, why do you have to tell people? Có nhà chàng nhưng cái chùa nó là tôi chuyên môn tu tham thờ đầu. Là chỗ thầy không tới, tại sao vậy? Nếu quý vị thực sự tu tham thờ đầu nói tôi biết làm cái gì. Nói làm cái gì? Như các bạn khoe phải không? Cái chỗ mà khoe vậy xong rồi hiểu thiền được. The people, if you say we only specialize in Hoa Tổ. Number one, Hoa Tổ is not the best Dharma door. Number two, why do you advertise yourself? What's the matter with you? Why do you want people to know? What's going on here? The red flag raises in my mind immediately. What are they trying to do? But no, I said, wow, this temple, they do Hoa Tổ, you know. Oh, they're only specialists in Hoa Tổ. And people come in drove and say, wow, this is a superior Dharma. Oh, please. Or this funny thing is that thành ra thầy nghe mấy chuyện đó thầy cứ cười mấy chỗ đó thầy né hết. That's why I hear those places. I don't even bother going there. I don't even consider going those places because it's a waste of time. And then there's a place here where I have a friend of mine who's used to be a CTTB too. Có một ông thầy trước ở Phạm Ngọc Thành. And then he became fully ordained under Master Shangyi. Sau này thọ trì ca giới với ngài Thánh Nhất bên Hồng Kông, in Hong Kong. Okay, and he loves to meditate. Mê thiền. Every year he goes to China, some temple in China. Mỗi năm qua bên Trung Quốc to participate in the Chan Chi there annually. Okay, mỗi năm. Okay, he goes from August until like February, March or something to do the Chan Chi there. Qua mỗi năm á, qua một cái thiền viện này là cái thiền viện này là tham dự cái thiền thất từ tháng 8 cho tới tháng 2 tháng 3. Thiền thất thôi. Heavy duty. Yes. He's very proud. He says, every year, without fail, I go there. Ông rất là hãnh diện. Nói với thầy, năm nào, không năm nào tôi không đi. He's been doing this for 10 years now. Maybe more, I don't know. Okay. And he says, so what kind of temple is this? He says,
2000, cái chùa này 2000 năm rồi. When they world famous, nổi tiếng. And they do chanchi only, chỉ làm thiền thất thôi. Okay, so he says, I feel good going to those places because 2000 years old, they must know what they're doing. Nói là ông rất là hãnh diện tới cái chỗ đó, yên tâm tại cái chỗ đó người ta, cái chùa đó 2000 năm rồi mà, hạng người giỏi. Okay. And I looked at him year after year. I said, how come you go there for 8 months? From August until March, that's 5 months. 5-6 months of the year. And all you do is you go there and you practice chant. How come you're not making progress? I asked myself, how come he's not making progress? Tại sao thầy nghe ông thầy nghĩ chuyện thầy mới trong bụng mới tức cười. Mấy người khác nghe là sợ lắm. The other monk here said, wow, this guy is like a heavy duty thing. In my heart, I said, if you go there for 6 months during the year, like the year after year, how come you're not making progress? Tới như vậy, năm này qua năm nọ, tại sao không có tiến bộ sao kỳ dữ? Okay. This is very, very difficult. You know, I tell you why. My person take why he is not making progress. Because he feels he knows everything about Chan already. He can't tell him anything. He knows everything about practicing Chan. Ông thầy tại sao? Thầy nói cái gì nghe tại sao ông thầy này không tiến bộ? Tại vì ông thầy nói chuyện ông thầy này cái gì nói về cái chuyện mà tu thiền đó, cái gì ông cũng biết hết rồi. He knows everything there is to know about Chan. Okay? Đọc hết tất cả những sách thiền rồi, nghiên cứu hết tất cả sách thiền rồi, cái gì cũng biết hết, except for one thing, how to make progress. Biết hết tất cả trừ một chuyện thôi, làm sao để mình tiến bộ. Yes. I'm constantly interested by making conversation with different people. That if you listen to them, they sound like they know everything already. They already have made a decision. Yes. And then they say, no, I don't know. I don't know anything, and then they go back and it's kind of weird. Just discover the Okay. So. Is it common? Common what? They think they insist they don't know, and then if you listen carefully, other part of the conversation, make conversation based on the theory they know everything. And then if I have questions, oh no, I don't know. When you tell me, and then they feel again, oh no, I think this. Yeah. Is it common? I don't know. Each person is different. Is it common? I don't think it is common. Most people would like to tell you what they know. Most people you talk to, most Chan masters you talk to, would like to tell you what they know. Right? Most Chan teachers, most meditation teachers would like to tell you what they know about meditation. Những cái người thầy dạy thiền, đa số người ta đều muốn nói cái gì về cái thiền, cái gì họ biết về cái thiền. Right? That's what most people teachers are. Am I correct, sir? Most teachers, I know a lot about meditation. That's what they say. Right? You trust me. I know about meditation. Right? The great masters I met with, những người thầy mà giỏi thầy gặp, they're not like that. Why are they like? Họ khác chỗ nào? Thực
Huh? They only tell you about what you don't know about meditation, not what they know about meditation. Thầy giỏi đó, chị nói chứ gì nghe cái vị không biết về cái thiền thôi, nghe cái gì muốn nghe thôi. Thế còn đúng có nói không biết về thiền làm cái gì. What they know about meditation is none of your business. It's useless to you. Cái mà họ biết về cái thiền nó đối với quý vị nó chả có một cái ý nghĩa gì hết, chả có giá trị hết. Tại sao vậy? Đó là của họ, đó là của quý vị đó. Just like let me tell you about the money I have. Let me tell you about the house I have. Let me tell you about the kind of cars I drive. Let me tell you about the kind of wives I have. Let me tell you about the kind of children I have. Let me tell you about the kind of companies I own. What is it for me? What does it do for me? Nothing. I'm more interested like Sean and said, don't tell me about your cars, or your houses. Tell me is why I'm here. I can't get a nice car yet. Please tell me what I need to do to get a nice car. Okay? Get more money, get more customers. That is of value to me. Don't brag to me about your cars, about your houses. It's useless to me. Hiểu không? Học khoe làm cái gì? Khoe đâu có lợi gì cho mình đâu. Mình muốn cái gì mình dạy mình cái gì mình có thể mình tiến bộ, mình có thể sử dụng được. Còn mà họ chỉ khoe về cái nhà cửa đẹp đẽ, tiền bạc của họ, giàu sang phú quý họ thì đâu có lợi, chẳng có được hoàn toàn có lợi. Chứ ông thầy đi khoe không, ông thầy chả hiểu, mới đi khoe. Does it make sense? But that's how the world operates. You guys don't know, so therefore you said, I need to know someone. I need to make sure this person knows about meditation. Of course you need to know this person. Your teacher understands meditation. But to understand meditation doesn't mean that you brag about your knowledge. Okay, any questions? I thắc mắc gì không? Yes. Master, it's more of a comment. I think it's a common human failing that we think after we've studied something quite a bit that we know something. And I think something that for myself, and I hope other people who are serious cultivators, that we remember we don't know everything. You know, I mean, and to have the humility that, you know, there's no way that we would have to keep improving. I think the problem we have, I know I have, is that maybe if I heard, oh, so-and-so reached a certain level, then I could see how someone thinks, oh, I'm there, I'm at a certain level, so I don't have to try anymore. And I think the thing in cultivation is that you have to continually work at it. Am I right? It's about you. All the talk is about you. You reflect on yourself. How come somebody is able to do that and you can't? That's what I talk about. You should reflect on yourself. Why is that they can do it, you can't? That's the purpose of the Dharma talk. Not to brag, not to boast about their achievement. Their achievement is their achievement. It's none of your business. It's useless to you. When I say this person is able to do that, the message is not about bragging about her. The message is that she did that because there's a because in the message. It's supposed to help you get some clues as why they're able
you get there and you can't. You listen carefully. Thằng nghe pháp là việc biết khôn ngoan, nghe mà chú ý nghe là cái người này khoe khoang, người này đang dạy những cái cách tu, cách cũng được đi. Đa số những thầy là khoe khoang mình biết không, tôi biết nhiều lắm. Ngài Tiến Hóa từng dạy tôi 15 năm trời, tôi biết cái gì, tôi học biết bao nhiêu pháp môn, biết nhiều. Đó là của ổng á. Thầy muốn học là cái thầy cần làm cái gì để người tiến bộ. Cái đó là quan trọng. Còn cái của người ta là của người ta, không nhầm với mình. Okay, any questions? Yes, sir. I was just wondering, what is the correct way to instruct people? Because I told that to people before that when the thoughts arise, they can just, return to the Buddha's name or to their navel. So you shouldn't use. For the initial level, yeah, that's what you do. You tell them that. That's for elementary level. But after you sit for 24 hours, that's why I corrected for you. You're not supposed to do that. But the first level, you have to tell them, hey, got to do something about it, because that's what they do. If you don't tell them to do something about it, they're lost. That's why it depends which level the instructions are for. If you reach a higher level, then the instruction is slightly different. You're not there yet. That's why I don't talk like that yet. But for you to say that this Zen approach is that, and then you return back, and then things will take care of themselves, right there, the instructions clearly indicate that they never rose beyond that initial level. Never. That's why the instructions are so confusing. That's all. It works. It works at the beginning level where the full of thoughts anyway. So it works initially, and then you get into trouble later on because you don't know how to adjust. That's why I talk about humility. Don't think I teach you everything yet, because you're not there yet. I cannot teach you things. I cannot talk to you about things that you don't understand yet. It's useless. Because this man here, for example, his entire life he seeks after ways to meditate. He's so eager to learn about different methods, so he keeps on making big things, big deals out of everything he hears from me. I know that's his biggest flaw. That's why I show him bit by bit. Every now and then I show him, that's not how you interpret that. Because his mind is greedy. His mind is that, what is the method behind it? What is the method behind it? Oh, I think I got it. As soon as you think you got it, that's when you don't get it. These poor people, they all are listening to Dharma and groping for a Dharma door. Ông thầy này, cái bệnh ông thầy này là rất thông thường với người Việt Nam. Những người mà tu có một tí căn cơ rồi họ mất bắt đầu bị cái bệnh này. Là nghe giảng pháp là tìm nhiều cái pháp môn là cái gì? Cái pháp môn này, người khi nghe pháp rồi tìm cái pháp môn không. Ok, là cái lòng tham. Pháp môn gì vậy? Pháp môn gì vậy? Ta nghe mình nói cái lời nói thầy nói như vậy. Ông tự động ông chế một pháp môn là pháp môn chặt nó, pháp môn là xả nó. Thầy đâu có dạy pháp môn đó đâu. Cái xả là xả trình độ thấp, trình độ con mà xả là con chết ngắt. Nó phải dạy con là dạy nè. Cái xả đó là chỉ cái trình độ đầu thôi, như cái ông kia là trình độ đầu thôi. Sau lên trình độ con là không được xả nữa. Hiểu chưa? Hai cái nó khác nhau. Lúc mình đi dạy người ta phải dạy xả, như vậy đó.
trở về lại, cái là một cái loại xả. Còn nếu lên đường cao làm như vậy là chết, làm như vậy là lạc đường. Tùy cái trình độ. Cho nên họ tới họ nghe pháp mà tôi nghe cái này rồi, cái này tôi biết rồi. Đâu có đâu, mỗi trình độ nó khác nhau nhiều. Nó cứ lệch tí xíu thôi, người ta không thấy. Bây giờ người ta mới kẹt. Cái ông kia qua bên Trung Quốc mà nghĩ khi mình nghe hết rồi, khi nghe năm rồi nghe toàn cái pháp tôi nghe hết rồi, tôi hiểu rồi. Hiểu đó, lệch một tí mà không thấy, nghe không rõ. Mà tại vì cái tâm nào mà cái tâm nó là tôi biết rồi. Có gì lạ đâu. Ông thầy tôi nghe quá rồi, có gì đâu. Ông thầy này biết gì về thiền. Ông kia mới là biết kìa, ông kia mới là đại sư, hòa thượng kia mới biết kìa, 200 năm, 400 năm tu thiền mới biết. Cái tâm như vậy nó đóng lại, nói đâu có được. Okay. Okay, I think people are bored. I think we should end it here unless you have any questions. Yeah. Thầy, cái trong cuốn sách thiền của thầy nó nói về cái đơn điệu này. Nó là một cái nguồn năng lượng và phát ra năng lượng này. Rồi trong cái lúc thiền của mình phải tập như thế nào để mà mình tích tụ cái năng lượng trong đó, mình tập sao để mà mình giữ cái năng lượng và mình làm cho nó đầy. Thì cần chú tâm vào nó, tự động nó sẽ đầy. Nó cứ đầy, nó cứ đầy, cứ cần chú tâm vào nó, tự động nó sẽ. Mình chỉ thiền mà đúng theo phương pháp tự động nó sẽ đầy. Để cần đầy thì không cần hết thôi, không cần biết. Tất cả những pháp môn đều làm nó đầy. Tất cả pháp môn đều làm nó đầy hơn. Muốn chú ý nó cũng đầy, không chú ý nó cũng đầy. Hít nó cũng đầy, không hít nó cũng đầy. Để ý nơi cái đầu cũng đầy, để ý nơi cái lỗ rốn cũng đầy, để ý nơi đầu cũng chân cũng đầy, chả khác gì hết. Đều tất cả đều phương tiện. Okay. Any other questions? Someone outside? Okay. Fine. Let's stop here tonight. Thank you. It's okay. There's no solution. That's my message to you. It's no solution. Just be humble. Be patient. Keep practicing and the adjustment will be made naturally. Cái cuốn thầy nói, phải biết khiêm tốn, đừng có nghĩ gì mình cũng biết hết. Mình chỉ mở cái tai, mở cái tâm mình mà học hỏi. Từ từ nó sẽ được hướng dẫn để mà giải quyết những cái chuyện đó. Okay. Cái tâm phải khiêm tốn, cung kính sẽ được giúp. Còn mà cái tâm cứ nghĩ mình biết hết thì không ai giúp đâu. That's why it's important to be humble and respectful for that reason. When the conditions are right, okay, the adjustment will be made. That's all. Because there's no one size fits all solution for all of you. Mỗi người cái duyên nó khác, không thể nào mà có một cái phương pháp mà có cho nó hữu hiệu cho tất cả mọi người được. Cái đó không có được. Okay. Just enjoy the experience. Try your best. Don't be so greedy. Đừng có tham. Right? You have the chance to come and do the chanchi. Do the chanchi. Give your best. Give everything you have. That's what you're supposed to be doing. That's what chanchi is about. Cái thiền thất cái chừng đó thôi à. Mình có cơ hội mình tham dự thiền thất, mình cố gắng hết sức của mình tu thôi. You know? Okay? Đừng có đòi. Don't be greedy. Demand of yourself that you go all out. Have you tried everything yet? Have you given it your all yet? Cái thiền thất đó là cái vị tự hỏi mình đã tận lực mình chưa? Chừng đó thôi. Have you tried everything in your power yet? Keep on trying. If you still have an iota you haven't tried yet, keep using it.
That's all. That's what the Chanchi is about. There's no failure. There's no success. Because it's ongoing. As soon as you succeed, you have to start over again. Tại cái thiền thất nó không có thành công, cũng không có thất bại. Một khi cái việc thành công một cái, nó bắt đầu lại ngay lập tức, nó biến mất ngay lập tức. Okay? And if you fail, it's right there. It's a seed for your success. If you keep up. Nếu quý vị thất bại, thì đó là cái nhân để quý vị thành công, để quý vị tiếp tục. Nó tuyệt vời như vậy. That's why Chanti is fascinating. Nếu như thầy nói nếu nó thành công thì nó sẽ biến mất liền. Biến mất. Thì sau này nó có trở lại được. Không. Nó biến mất có nghĩa là mình đã tới đó rồi. Đâu còn gì nữa, đâu còn gì mới nữa. Giống như mình mua cái xe đầu tiên, mua nhà mới đầu tiên, vào một cái là nó mới. 5 phút sau nhà đâu còn mới nữa đâu. Hiểu chưa? Thành nó biến mất, nó đâu còn mới nữa. Ý nghĩa là vậy. Ý con hỏi là thì tại con chưa hiểu, con hiểu là con muốn hỏi thầy cái ví dụ như người ta được một định đó, rồi cái là hết thì cái nhiều lần sau có thể là trở lại được. Được chứ, rất dễ hơn. Một cái lần đầu là khó nhất, lần sau nó dễ hơn. Okay, any other questions? Yes, young lady. Okay. All right. Achoo. Okay, thank you everyone. 3 more nights. That's it. Vài đêm nữa thôi. Wednesday, Thursday, and Friday, 3 more nights. That's it. Oh, we fish on Saturday? We fish on Saturday morning. Yes. And you have 2 hours to clean up. And then my boys will go in to receive full ordination. How about that, huh? So maybe tomorrow we should give you a chance to speak Dharma to your colleagues before you become fully ordained. Okay? All right. Thank you. Enjoy. Don't be greedy. It's a chance to participate. Just participate. It's okay. Your time is well spent. I assure you. Mình có duyên mình tu được là quý lắm. Công đức vô biên. Đừng cần gì nghĩa. I assure you, you're creating measureless and countless merit and virtues. You plan to cease the Buddhahood. Quý vị đang trồng cái chủng tử để mà thành Phật. She says she feels bad now that she cooks. She bought so many good things to cook for tomorrow. And I said, we make an exception tomorrow. Ngày mai mình miễn ngày đi, ăn cho nó ngon. Tomorrow we eat well tomorrow, okay? And if you feel like cooking well tomorrow, the day after tomorrow, we make another exception as well. Our Chanchi, we're low level. We don't worry about it. Tiền của chúng tôi nó còn thấp, dễ sợ lắm. Nó không sao hết á. We just pretend that we know chant, that's all. Deep down, we want to have a good time. Okay? Okay, good night. So Amy, if you know that thing, that roller there, I think you simply in the attic there's a roller there, the old one. You can put that new one in. Actually just started it. I stopped recording it. I stopped. I just started. Should we turn it on? Yeah, and the green light on the bottom.